อย่างเงี้ย Okay, we start. The first information is your midterm on 18, right? Can you receive information from the university? Okay, so when I mean the timing, where here or in computer lab or somewhere, the university will be announcing. Okay? So you should revise from now on until in the late night of 17th of December. Now we move to part 2, which consists of the same number of chapters. 3 chapters, chapter 4, chapter 5, and chapter 6, and finish this course. So, before starting, I would like to remind you that there is a typo in chapter 2. So you should correct in chapter 2, page 20. When we talk about cosec's derivative, it's written the cosec and cotangent, right? And tangent. But it should have a minus here. Please add this minus in the formula. Add this, okay? That my fault. Is I skip the minus of that one. Okay, and now we start integral. As I understand, for the definite integral from a to b fx dx, in your high school program, the definition is f of b minus f of a, or we write fx x at a and x at b, where fx is an
antiderivative of f small, right? So you study by this definition. So actually, this is not the original definition of definite integral. It is the so-called, I mentioned one, the Newton-Leibniz formula. Newton-Leibniz formula. And this definition in your high school doesn't give you any information about application, doesn't give you any information about motivation of the integral, and also doesn't give you any information about geometric meaning of integral. But this is high school. So in our course, in the university level, we don't use this as a definition. This will be the application, the corollary of the definition. Okay? That's the reason I start with the other motivation. And later before I started, I would like to tell you that last year, when I came back for 2 weeks to teach this course, that part, and some lecturer from other courses, not mathematics of course, not Professor Litu, from biology, from informatics, from chemistry, occasionally asked me to be allowed to attend the course. They said that. And this is the lesson they attended. After having listened to my lecture, they told me that for how many years, the first time they know and they understand what the definite integral is, the first time they know about motivation. They use for many years, but they didn't know about that. So it is good for me, and also good for students to follow such a way of teaching. So, good information for today. Now, we talk about chapter 4. Indefinite integral. Indefinite integral, we already talked about last week. In Vietnamese, it is tích phân bất định, right? So, we study the indefinite integral is a collection of all antiderivative for a given function, right? So now, we develop some fundamental result related to that. And actually it came from derivative, because antiderivative is the process opposite to the derivative one. Here, you can see properties of indefinite integral. So, if you have integral of a function f multiplied by some constant, you can take out this constant, right? Which means
integrand of kf, where k is a constant, you can think to check out this k to have the k of the integrand. But this is actually is fx plus some c. And here you should have kc, right? In general. Multiply. But because c is arbitrary constant, k is fixed number, then kc is also arbitrary constant. So we can change kc by some c1 and write c1 is arbitrary constant. But if you don't want to use c1, we want to use c, it is the same. That's the reason we can have c in our formula. No problem, right? Okay? That's the thing. Next. If you want to have the integral of the sum or difference, you can split up to take the integral of each function and summing up or subtract. So this comes from the derivative. No problem, very easy to understand, right? So, and more important is two methods of integration. How to find the integrand when you see the integrand, that is a function under integrand sign, is complicated. So the first method is called integration by substitution, or sometimes they call the integration by change of variable. If you look at the left hand side, you have variable x, but right hand side you have variable u. I explain what and why we can do like that. So you see, suppose you have to compute some integrand h of x dx, where a function h of x is very complicated. We don't know how to integrate it. And now we look at this function, and if you see some ux appear in that formula of gx, of hx, that give h of x is of the form f of ux multiplied by ux prime dx. So you see h x dx. If you see there is some u, to rewrite the integral in such a form, then what happens? You see, you can move u prime under u to have du, right? Differential is derivative multiplied by dx. And in this case, you can have a right hand side fu du. And integral, this complicated becomes simpler if fu with respect to variable u is easy to integrate. After having this is some function of u, you put back u is u of x, you have f of x of c, and then it is done. That's the idea of substitution, which means
we substitute u instead of a, or we change a variable x into variable u, which means, you see, substitute u equal to ga and you have g prime, and I explain u prime. Here I use ga, so that's the method. So, for example, if you have x cubic cosine x4 plus 2, not easy. Not easy at all, because this is product of x cubic and cosine. But now, this function h of a complicated, and you can see that this function, if we think about x4 plus 2 as u, then how about du? du is 3x cubic dA, or x cubic is 1/4 of that. Good. In this case, if you put u equal to x4 of 2, then du is 4x cubic dx. And x cubic dx, you see, you can put as du. And you have 1/4, right? 1/4. And you see, you have cosine u du. And everything is that. That's the thing. Okay? And now you look at that. Put x4 plus 2 as u. And you have du is 4x cubic dA. In this case, when you have that u prime actually is x cubic. Don't care about the constant form. Then it works. It works as I explained here. In this case, you see, you can have u prime x dx in your, you can have this one in your result. And it's good, right? So then, from the complicated function h of a, you now have very simple 1/4 cosine u du. Cosine u du, cosine z dz, cosine z dz, cosine t dt, it doesn't matter. This is standard formula, derivative of sine. So you have 1/4 sine u plus c, and you take by u is x4 plus 2. So you get, this is the answer. Otherwise, you cannot compute this directly. Okay? So this is the first one. The second one, IBP, integration by part. The idea of this is, you see, if you remember the derivative of the product, the idea here is when you take the derivative or differential of the product, uv prime is u prime v plus uv prime, right? And here means that you have u dv plus v du. And if you take the integral, you have uv is integral u dv plus integral dvu. Which means, if you want to compute this one, it is difficult to compute. Then you can think about taking the other integral.
You take this integral, maybe easier, and then subtract from uv. That is, udv is very difficult to compute. You can change to uv minus integral v du. Maybe easier because now differential with respect to u. That's the reason why I wrote integral of fx dx. We know that this is fx g prime is fg gf prime. That is, from this formula I just explained, when you have the integral in such a form, not easy to compute, then you can change to the other form with derivative of f and g unchanged. Okay? So, an integration by part means from this part, you can change to that part to integrate. Now look at the example. You see x sine x dx. It looks much simpler than the previous example. Previous example, you have integral x cubic cosine x4 plus 2 dx. This is very complicated, but you can change the variable x4 plus 2. But it's simple. Simpler. Can we do like that? If you think x dx, you put x under the differential, like the previous example. This one you put here. You have d of x4 plus 2. But if you put x under dx, you have x squared. Which means you already increase the power of variable of this function 1 unit. It's quite different from here. So then, this method tells you that you think it is integral of u dv. What is u? What is dv? Now we are trying to analyze. And if it is difficult, yeah, actually it is difficult. Looks simple but difficult. You can change to uv minus to integral v du. And think that maybe it is easier. But the question now is, what is u and what is v? Right? If we can do that, everything change from the difficult integral to possibly easier integral. Now, what is u? Look at that. You put u is a. This is u. And here, dv. So, sine x dx is dv. Which means, u integral is the form integral of u dv. Right? Now I write again for you the formula here to follow. This is integral u dv, and you want to find in the form v du. Right? So this is your integral. With this u and v, you have du is dx. You need du. And here you have dv. So you need v. dv is sine x dx. Derivative of v prime dx. Then v must be negative cosine x. Because cosine derivative is negative sine. Again negative, you have sine. So from here you can find du. From here you can find v, and you apply the formula.
given integrand now in the form u dv is uv, this one, product of u and v, negative x and cosine a, minus integrand v du. Integrand v du is negative cosine x dx, but minus, then it becomes plus. And that one, very easy to compute. Very standard. This is sine A. So you can have very difficult to compute integrand, change to easy to compute and get the answer. Right? So some students even write very short that this is equal to negative x cosine x plus, so they write directly to this part, equal. It means that they write this part in their answer without any explanation. Writing is correct, but this way to skip the first, we put these things. This way is correct, but without any explanation. And the grader, tức là người chấm ạ, doesn't know whether student did by himself or herself, or look at a neighbor, or listen from some outside information. So, if you don't want to write that part, you have to write using the method of integration by part. At least you need such a thing. But my advice is, please follow what I wrote. Even you see, here you don't have to write integration by part, but when you write this u and dv, everyone understands that you've already followed integration by part. And if you write here, we compute this integrand by integration by part. Much better, but not necessary. Okay? So these two methods will be applied to definite integrand we study next week. So here, formula for integration. You try to look at that to understand why we can have this formula, especially the last 5. 1, 2, 3, 4, 5. Very important, and more important for calculus 2, for those who will be taking calculus 2, function of several variables and differential equation next semester. Not all of you, not all 700 students, only 600 or 500. But it's already too many. And again, we have to divide into 2 classes. So, read it, okay? And now, what is definite integral? Talking about definite integral, you may ask, not definite integral. Yeah, we already talked about indefinite integral. That is collection of antiderivative. Many functions, or you say many answers for the integral. But for definite integral, the answer is unique. Only one value. That's the reason we prefer more questions about definite integral than indefinite. Because 2 students, if have 2 different answers for definite integral, then there are 2 possibilities. Either one is right, the other is wrong.
or both are wrong. Two different students have two different answers, two unique results. Then impossible to have the case both are right. Right? See, it's much easier to grade. Okay, so now we look at that. We want to see the motivation of definite integral in which relate the value of area under the curve. You have a curve, and under the curve you have some figure, and you are asked to compute the area of this figure. In the definition, you will have Riemann sum, the new notion, and finally the definite integral. Okay? Now look at that. If you are given a figure bounded by some curve, how can we find its area? First, if this figure is very familiar to our knowledge, we say regular figure, popular figure, like rectangle, triangle, polygon. It is easy, right? Triangle, product of two sides. Here, half of the product of side and opposite height. And in polygon case, you start from one fixed vertex, joining by diagonal to other vertices, and you divide the given polygon into different, many triangles, which you can compute every area and summing up. Okay? But if the figure is not familiar to you, not regular, not popular, for example, you are given a curve 1 minus x squared, and you are asked to look at the figure or region bounded by this curve. X-axis and line x is plus minus 1. So you look at this, you can see where here the axis, that axis, x and y. How to compute this area? Not such a form. We understand that this is symmetry. So this is twice of that part. But how to compute that part? Very difficult. And even at the moment we don't know how to compute it. Right? So this is the motivation of the so-called integral. Integration or integral calculus is a formal mathematical method. This is a math method used to define the area of such a figure we talk about. And now we look at a more general situation. So the idea of this is to approximate the figure by something popular, by something regular. In our case, we use rectangle. And then we take the limit. Why we have to take the limit? Now you look at the situation. Do you know how to find
the circumstance of the circle. Circumstance means that chu vi. Riêng cái đường tròn họ không nói là perimeter. Perimeter cho cái đa giác, còn đường tròn nó gọi circumstance. How to find this chu vi? You see, 2 pi r, right? This is the formula. How? You cannot say that you stay at that point and the other guy brings the rope to go around, and then you have the ring, and you see how about land. If it is too big from here to Qatar, the World Cup now is playing, then you cannot do. So what people do is they think about, first they know that regular triangle can be computed, perimeter, tam giác đều tính được rất dễ, and then square cũng rất là dễ, and then pentagon. So in this case, they think about to find the perimeter of n gun regular, tức là đa giác đều nối tiếp trong cái đường tròn này. Các em tính được? Các em cần tính một cạnh. Các em nhân lên n. What happened? This is perimeter of n gun, right? Now you let n tend to infinity. Tức là cái số cạnh nó càng ngày nó càng tăng lên, thì rõ ràng rằng cái khoảng cách mỗi một cạnh nó càng ngày nó càng bé đi. Và bé đến cái mức mà khi n tiến tới vô cùng nó trở thành một điểm ở trên đường tròn này, có nghĩa rằng là cái chu vi của cái đa giác này khi n tiến tới vô cùng, nếu mà limit đấy nó tồn tại, nó chính là độ dài cái đường tròn. Đó. Such an idea why we need a limit here. N càng lớn thì cái khoảng cách cạnh của đa giác càng ngày càng bé. N tiến tới vô cùng thì nó bé đến cái mức mà nó gần như thu hẹp lại, mà không. Vậy nó thành cái đường tròn. Đúng chưa? Such an idea we apply to this case, and why we have a limit. Why we have a limit? Now we look at this situation. We want to approximate the area with collection of strip. Những cái giải as following. You see, suppose you have this curve and you want to find the area of the figure under the curve bounded by x equal to a, x equal to b, and x-axis. Right? So, you know trapeze, right? What is trapeze in Vietnamese? No. What's that? Trapeze. Là hình thang ấy. Hình thang. Hình thang là cái hình mà có hai cạnh đối diện song song, còn hai cạnh bên nó như thế nào cũng kể nó đấy. Đúng không? Thế thì nếu như mà cái này mà tôi nối thẳng, đường này tôi nối thẳng vào đây này, thì có phải hình này hình thang không? Thì hai này song song rồi. Muốn tìm diện tích hình thang đáy lớn đáy nhỏ, ta mang cộng vào rồi đem nhân với chiều cao chia đôi lấy thửa thế nào ra. Đúng chưa? Thì cái hình này nó chỉ vì cái đường cong này nên nó không phải hình thang, nên người ta gọi là gì? Curve trapeze. Hình thang cong. Hình thang cong nghĩa là có một cái cạnh nó không đi thẳng. Thế thì the idea is divide this curve trapeze by smaller curve trapeze. Chẳng hạn trong trường hợp này ta chia ra thành 7 cái hình mà mỗi một hình đường song song này là song song với nhau, còn ở đường dưới này là ta chia ra 7 phần bằng nhau. Có lẽ n
So we divide it into 7 sub-interval equal, and you get 7 trip or 7 curved trapezius smaller. And now we look at one of these. For example, we look at S4 between x3 and x4. Đấy, bây giờ tôi nhìn vào đây. We look at that part. Okay? We zoom in. Phóng to nó ra. That part. Yeah. That, you see, I want to find the area of this part, but we don't know how to get it. Now we do. We look at that. This we know from x3 to x4. 1/7 of the length from A to B. 1/7. Wow. Cái khoảng cách B trừ A. And how about the height? We try to take any point xi star, I write x4 star in between, and take f of x star. Với cái chiều cao này, tôi kẻ đường ngang thì rõ ràng tôi được một cái hình chữ nhật, đúng không? So that rectangle, the area almost the same as the figure we want, because you see this rectangle, we don't have that part, but we have this part. So we understand that they are almost the same. And if you think as the circle, we put these two together very closely, which means that this is not 1/7, 1/200, you get smaller. Or 1/2020, even you have a smaller one. Như vậy là khi mà chúng ta giảm cái độ rộng này đi, có nghĩa là chúng ta tăng cái n lên, ta chia cái đoạn AB thành 1 tỷ lần, khác với chia thành 7 lần. Chia 1 tỷ lần thì mỗi lần nó bé lắm. Mà mỗi lần nó bé như vậy thì cái hình này nó gần như là giống như là cái hình chữ nhật. Bởi vì cái phần trên này nó cong thì cong ít. Đấy, cái hai nữa hình như là cái đường tròn. Then, so this point we call sampling point, tức là các cái điểm mẫu. Khi mà ta làm gì để có điểm mẫu, điểm chọn, điểm mẫu, sampling. Thế thì như vậy là cứ mỗi một cái hình này, every trip we do like that, then we can get this figure. See? So all sum of area almost the same of the given one, with n equal to 8, and we increase n equal to 12, you have more or better approximation. Then let n to tend to infinity, you get actually the result. And how about the area of each strip? This part, the width, cái độ rộng này, the same. B minus A over N. Right? Độ rộng xem chỉ khác nhau cái gì? Khác nhau mỗi cái chiều cao thôi. Vậy thì chiều cao sẽ là fx1 star, fx2 star, fxn star. Nếu chúng ta chia thành n phần bằng nhau. Còn cái độ này lấy ra ngoài. Vậy thì đây là gì? This is the area of all rectangle we want to approximate. Okay? So, usually you can ask, what x star we need to take? It's up to you. But it is better to take homogeneous, tức là thống nhất theo một cách lấy, thì việc tính sẽ rất thuận tiện.
For example, all trip you take on the left hand, tức là tôi lấy điểm này chính là điểm này, hoặc là tôi lấy điểm bên phải right hand, hoặc lấy điểm giữa. X này có x này chia cho 2 thì tính nó sẽ dễ, bởi vì công thức nó dễ tính. So that's the reason I write here. Commonly, sampling point is taken as left hand, right hand của cái đoạn mà cha chia tay, hoặc là midpoint. So now you have approximation of the given area, and we have this value as approximation area. You take the limit as n tend to infinity. Như vậy khi n tiến ra vô cùng thì tất cả cái hình này nó biến thành cái đường hình tam cong mà chúng ta cần tìm. Giống như là hình đa rất đều, n tiến ra vô cùng nó tiến thành đường tròn, đúng chưa? So if this process is applied to finding the area, you get the answer easily. So from what we discussed, now we get the definition. Let f is an arbitrary function defined on the closed interval AB. Cái biểu thức này, now we take this b minus a over n multiplied by the sum of f at x sampling point is called Riemann sum of a function. Như vậy là cái tổng Riemann của hàm số f trên đoạn AB thì được tính theo công thức này, người ta gọi là tổng Riemann. Where x star is a sampling point, nghĩa là nó là bất kỳ nằm ở giữa các bạn. Và thông thường như tôi nói lúc đấy, thông thường là người ta sẽ lấy 3 cái điểm này, 3 cái loại điểm này để ta làm. Okay, so this is Riemann sum. Next, if after having Riemann sum, you consider the limit of this Riemann sum as n tend to infinity, and if limit exists, finite, the value is number, then we call the value of this limit Riemann integral, or integral in general, or definite integral of f over the interval AB, and we write integral with 2n limit a and b at x dx. Như vậy, cái này là ký hiệu của tích phân xác định definite integral, và chúng ta hiểu là đây là giá trị của cái limit này. Đấy. Vậy là định nghĩa. Còn sau này khi mà ta học các phương pháp tính tích phân, quên cái định nghĩa này đi. Trừ khi bài yêu cầu em phải theo định nghĩa em làm, thì em không có con đường nào khác, hoặc là không điểm, hoặc là có điểm, thế thôi. Ok, so some remark. The value is a real number because it is a limit of Riemann sum. Chúng ta có f, chúng ta có AB, chúng ta lấy điểm x star ở trên mỗi một đoạn, ta chia đều ra thì ta xây dựng được cái tổng này, và nghĩa là ta có được Riemann sum. Thế rồi bắt đầu ta xét giới hạn của Riemann sum n đến ra vô cùng, nếu nó tồn tại thì nó ra cái số, và số đấy thì được ký hiệu là integral từ a đến b fx dx. Right? So that's the reason we call this Riemann integral as definite integral, là tích phân xác định, bởi vì nó tính từ a đến b. Nó khác cái tích phân indefinite là chẳng có đầu có đuôi gì cả, và đã không có đầu có đuôi có nghĩa là gì? Vô cùng nhiều, bởi vì nó là collection of antiderivative. Các em luôn luôn phải cộng thêm c, thiếu c là các em sai. Bởi vì tất cả
Cái có C nó đều cho đạo hàm là cùng một số. Nhưng mà đây chẳng có C nào cả. Đây là một số sẵn rồi. Nó chỉ có một đáp số thôi. Ok? Next, we talk about integrand from A to B, but A less than B. Thế thì vấn đề xảy ra như thế nào nếu như A equal to B or A bigger than B? Can we write like that? The answer, yes. We have convention. Integrand from A to A. Làm gì có gì ít nào? Chả có cái gì cả. Ta coi cái này là 0. Còn A to B if A bigger than B, nó không theo cái cách chúng ta làm, thì ta lấy ngược lại, tính từ B đến A, vì B bé hơn A theo phương pháp vừa rồi, và lấy dấu trừ. Cho nên là ta có cái convention. Convention nghĩa là quy ước. Chúng ta quy ước có câu chuyện này. Ok. Next. The variable of integration is not important. Want to find FHDA, want to find FTDT, want to find FGDG, all are the same. Bởi vì đều là limit của cái tổng Riemann cả. Vậy ba cách viết này, variable không quan trọng. Nhưng mà indefinite integral, đấy là khác nhau đấy. Nếu các em không có một cái năm này thì fx sẽ ra là f lớn của x xì cộng c, tức là một loạt các hàm số theo biến x. Còn cái này không có 1 và 5 là một loạt các hàm số theo biến t. Hai cái đã là khác nhau rồi. Indefinite integral thì rất quan trọng là cái variable nào. Còn nếu như mà definite thì không quan trọng. Bởi vì nó là giới hạn của cái tổng đấy chỉ có một. Ok? Yeah. Integral from A to B fx, trong cái trường hợp mà chúng ta nhìn ấy, là trường hợp này các em thấy nó là cái gì? Nó là diện tích đúng không? Nhưng mà nó chỉ là may mắn là chúng ta đang xét trường hợp f lớn hơn hoặc bằng 0, tức là đồ thị của nó nằm trên trục vạch. Thế đây nên tôi viết này. We have the area the same as the integral value if f bigger than or equal to 0. What happens if f less than or equal to 0? Or some part bigger, some part less. Chỗ này ta xét sau. Nên đừng có nhầm với chuyện là gì? Motivation là area của cái hình thang cong. Nhưng area của hình thang cong này chúng ta chỉ làm được khi mà nó nằm ở trên trục vạch. Cho nên đừng nhầm giữa cái tích phân xác định và diện tích của hình thang cong. Hai cái này là một, chỉ trong trường hợp fx lớn hơn hoặc bằng 0 trên cái đoạn AB. Và motivation là như vậy. Và các em mới nhìn này, trong cái định lý này, trong definition này, có nói là f lớn bằng 0 bé bằng 0 không? No. Vậy thì định nghĩa này là cho bất kỳ hàm f nào. Và điều đấy không có nghĩa rằng f tại điểm x star này nó là âm hay là dương, mình biết không? Có thể âm, có thể dương. Còn trong cái motivation này thì tất cả các f đấy là dương, cho nên tích nó mới ra diện tích. Làm gì có diện tích âm? Cái đoạn này mà nhân với độ cao này, nó phải là độ cao này phải là số dương thì nó mới ra diện tích. Độ cao này nó nằm ở dưới này thì ra số âm này thì có diện tích bằng âm 5. Không có trên đời này có diện tích nào bằng âm 5 hết. Right? So that you have to pay attention. Next, what do we want? Every integrable function, tức là function mà có thể tính được, cái integral này, must be bounded. Okay, that no need to talk about. It is simple. Now, example. Using definition of the integral phi this is what it is. So you see, if you are not asked to use the definition,
by the Newton-Leibniz formula from high school, you have integral from 0 to 1 x squared dx. Antiderivative of x squared is x cubic over 3. You compute it from 0 to 1, which means that 1 over 3 minus 0 is 1 over 3, right? Chắc chắn là giá trị này là 1/3, you know. If you want to use Newton-Leibniz formula. But you are asked to use the definition. What does it mean? First, perform Riemann sum by defining the sampling point. Right? Here, Riemann sum. UA is 0, B is 1, Fx is x squared, and how about xi star? Mỗi một cái hình chữ nhật em chia ra ấy, hình chữ nhật đường thang cong ấy, nó phải có cái đường cao để tính hình chữ nhật. So here we choose any point, but it's better to do the same thing for all, which means that we take right end point. Ta chia cái đoạn 01 này ra thành n phần, thì cái bên phải của phần thứ nhất là 1/n, phần thứ hai là 2/n, phần thứ ba là 3/n, phần thứ n là n/n, tức là 1. So we already define everything for the function fx is x squared. And now we, by definition, this is the limit of Riemann sum. Đấy, đây là definition. Integral này là limit của cái này. Và limit của cái này sẽ tính thế nào? 1/n. Cái này là 1 bình phương cộng 2 bình phương cộng đến n bình phương. N bình chỗ này cho ra ngoài. Vậy thì bây giờ ta còn lại cái bài toán này. Đấy. Vậy thì vấn đề phải đặt ra là cái này mà theo định nghĩa, you have to find this limit. 1 bình cộng 2 bình cộng n bình bằng cái này, các em có biết không? Học chưa? Học rồi đấy, tôi nghĩ thế. Còn nếu ai chưa học thì bây giờ lưu ý chuyện này. You should know the following formula. 1 plus 2 plus 3 plus n is n plus 1 over 2. You know, right? Có biết không? Biết quá đấy chứ. Biết khi nào? Khi nào học cái bài này? Lớp mấy? 2, lớp 3 Ta có bài này rồi à? Và cho cái mục thức này á? Hình như là lớp 10, lớp 11. À, các thầy có kể là cái này xuất hiện khi nào? Sau công thức mình tính. Cấp 1 mà các thầy cô không giải thích là tại sao công thức này nó từ đâu ra thì các thầy cô dạy toán thế là vớ vẩn. Phải biết trong toán học đã là dạy toán cho trẻ con lớp 1 của mẫu giáo cái bài này ấy, thì phải kể đến cái ông tên là Gauss. Có nghe bao giờ không? Gauss là nhà toán học nổi tiếng của Đức. Ông ấy được coi là ông hoàng của số học, bố của số học. Số học được coi là bố của toán học, cho nên ông Gauss được coi là ông của toán học. Ông rất giỏi. Father hoặc là king hoặc là queen hoặc là gì đấy. Thế thì câu chuyện về ông Gauss này là trẻ con nó phải biết, và tôi rất ngạc nhiên là các thầy cô dạy các em không hề gì cả. Câu chuyện xảy ra khi ông Gauss ông học lớp 4 thì cái lớp nó không ngoan như các em này đâu, nó nói chuyện nhiều lắm. Ông thầy mới cáu lên, ông thầy bảo ngồi xuống làm bài, ông cho 1 cộng 2 cộng đến 100 bằng bao nhiêu? Thế là cả lớp bắt đầu viết, nó bắt đầu viết tính. Thế thì ông Gauss bảo thưa thầy không ăn thua đâu, chúng nó vẫn có thể tính được đấy. Em nói ngay kết quả 5050. Ông thầy mới đang viết từ bảng quay về chỗ ngồi, chưa kịp ngồi thì ông thầy đã nghe thấy ông thầy bảo vớ vẩn, làm đi chứ làm sao mà mày làm nhanh thế được, tao còn chưa về chỗ.
Một cái ngồi xuống bảo nhưng mà không 5050 đúng thật. Ông mới hỏi góc. Ông tên là Cao. Ông nhìn cũng Cao. Tại sao lại ra 5050? Làm cách nào? Còn kia là đang tính mà. Ông bảo khó gì thầy? 1 cộng với 100 thì 101, 2 cộng với 99 là 101, 3 cộng 98 là 101, tất cả 50 cặp là 101 nhân 100 thì chia 2 ra cũng 5150 gì nữa. Đấy, thì từ đấy người ta mới nghĩ ra cái chuyện là cái tổng này. Thì chúng ta theo cách của Gauss, từ đó là các ông dạy toán ấy, cậu mới làm như sau, lại viết là n cộng n trừ 1 cộng n trừ 2 cộng 1, tức là tôi viết theo thứ tự này và tôi viết theo thứ tự ngược lại và tôi cộng, thì cứ mỗi một cột này là n cộng 1, n cộng 1, n cộng 1, n cộng 1 và có bao nhiêu cái cột? N cột. Nhưng mà như thế ta tính cái này 2 lần, phải ta chia cho 2 đó. Và thực ra đấy là gì? Arithmetic progression, là cấp số cộng mà các em học tâm. Tức là khi lên cao hơn, đừng dạy cho trẻ con lớp 3 với lớp 4 mà bảo nó cấp số cộng về thì nó phải bố mẹ có dạy, nó không biết đâu. Nhưng mà lên trên học cấp số cộng. Và thực ra những cái chuyện mà chúng ta là trồng cây rồi là 2 đầu hay 1 đầu nọ kia các thứ là xuất phát từ cái này mà ra hết. Đấy, thì muốn dạy cho trẻ con phải dạy từ những cái bài toán của cao sao nó mới sướng ấy. Bây giờ dạy nó cấp số cộng sao nó nhớ được. Nhưng mà cứ dạy nó chúng mình nhìn cái thế cho một bài toán như này là nhớ ngay được không? Ok. Thế nhưng mà với lại bậc 2 thì câu chuyện nó khác. 1 square, 2 square, n square is n plus 1, 2n plus 1 over 6, or 1 cubic, 2 cubic, n cubic is 1 plus 2 plus n square is n plus 1 square over 4. Hay không? Rất là hay. Mình lú luôn. Home. Prove this formula by the method, what method? Of mathematical induction. Yes, đúng rồi, bằng phương pháp quy nạp toán học. Do it. Do it. Ok? Về nhà, có thể tôi bỏ nút ra chút. Về nhà làm này đi. Bài toán này rất là hay. Và các em nên nhớ ít nhất là 3 cái dạng đầu. 1 đến n, 1 bình đến n bình và 1 mũ 3 đến n mũ 3. Và chúng mình thì rất là dễ bằng quy nạp, chẳng có gì cả. Quy nạp nó tôi dạy rồi. Right? So, okay. Do it. And now we move and then we finish before we have the short break. Okay? See. n plus 1, 2n plus 1 over 6. Then you have to compute the limit. Divide each term by n, you get 1 over 3. Exactly if we want to use the Newton-Lipton formula. But you are asked to do like that. So next hour, we talk about the other direction. Tức là gì? Bình thường người ta bảo các em đi tìm cái này bằng định nghĩa thì các em phải làm. Nhưng mà ngược lại tức là tìm cái này các em phải tìm lim. Nhưng ngược lại nếu người ta lại ra bài thì các em là tìm lim thế này. Bài này mà ngồi từ sáng chiều không ra đâu. Bởi vì tổng này cũng phải là tổng 1 cộng 2 cộng n cũng là căn. Mà căn lúc nãy tôi nói là chỉ có công thức. At least chúng ta không biết, cho tôi cũng nói là không có công thức in general. Làm nào? Vì vậy, idea của bài toán này, tôi nói luôn chúng ta nghĩ cho nó kết thúc là tính lim cũng được, very complicated, very difficult. Then we should think maybe this is a Riemann sum of some function. Here you see. Very difficult.
And we want to use, if this is the right hand side, and we can define a function f with an x star to give this limit as right hand side Riemann sum, then the limit is integral of that fx. Vậy quá trình là ngược lại. Một cái là người ta cho f, người ta tính tích phân thì ta phải dùng Riemann sum để tính limit. Ngược lại, người ta cho chúng ta một cái limit mà có cái tổng tính không ngược. Mình nghĩ ngay đến chuyện biết đâu tổng này là Riemann sum của một cái hàm nào đó. Nếu làm được, ta tính integral của hàm đấy theo các phương pháp. Tất nhiên là sau này ta mới làm, đúng không? Đó. Vậy thì trong trường hợp này ta phải tìm là A, B, N và X ta như thế nào. Câu chuyện như sau. Đấy, đây, giữa hai cái này ta phải làm thế nào? Xác định được A, B và N và F này. Thế thì ta viết như thế nào? Cái này tôi viết là, tôi cho thứ nhất là gì? Tôi viết là N căn N đó này. Thế tôi cho căn N vào đây thành cái tổng này. Một tôi viết là 1 trừ 0 trên N tổng này. Thế cái này với cái này có giống nhau không? B is 1, A is 0, and sum square ta biết ngay hàm f này phải là căn x. Thế nó mới ra căn. Còn cái x star này chính là y trên n. Nếu ta chia đoạn không một ra thành n phần bằng nhau và nó là cái điểm bên phải right end. So we have 0 to 1 right end point, and fx is x square. Vậy thì cái limit này chính là integral của căn x dx. Và căn x dx thì ta biết sau này ta sẽ học cái phương pháp đấy là Newton lập đích thì nó ra gì? Không, it is done. Và cái bài này là hay. Ra cái này rất là thích. Limit có bao nhiêu? Ok. Stop break. Then we continue to properties of definite integral.
Okay, so continue. Now we move to the fundamental properties of definite integral. The first thing we already talked about, but now we mention again how the area related to the definite integral. I already mentioned and explained that this is the same if f(x) bigger than or equal to 0, which means that the figure lies above the axis. Because in this case, every side with độ rộng là nó là b trừ a trên n là giống nhau, nhưng mà cái độ cao này để tính được mà tính diện tích ấy, thì nó phải là số dương thì nó mới ra diện tích, cho nên nó phải lớn hơn bằng 0. Okay, so then the first conclusion is integral from a to b fx dx is the same as the area of the figure bounded by the curve and x-axis. Two lines x equal to a, x equal to b. If f has a graph and over above the x-axis. Vậy tôi nhắc lại, tích phân xác định nó tương đương với lại giá trị của nó chính là diện tích cái hình được ở dưới cái đồ thị, chỉ trong trường hợp f lớn hơn hoặc bằng 0. Right? What happens if we don't have such a case? Bởi vì thông thường 1m bất kỳ làm gì có chuyện là lúc nào lớn bằng 0. So, how about the value of integral in that case? Now we look back at the definition. Trước hết là ta phải tính cái tổng này.
rồi ta tính ra limit đúng không? Thì ra kết quả integral. Nhưng tổng này hoàn toàn có thể âm chứ. Bởi vì các cái giá trị f tại cái điểm này chẳng hạn như hình này, ở các cái phần hình mà màu xanh này nó là âm này. Thế thì tổng này rất có thể âm, n tiến đâu cùng âm hết. Thế làm sao là diện tích âm? Diện tích âm à? Không đúng. Như vậy, if we don't know whether f positive always or not, or in general for any function f, definite integral might be positive, negative, or even zero. Vậy thì không liên quan gì đến area nữa nhé. Đối với hàm f bất kỳ, nó chỉ là area nếu như f lớn hoặc không. Okay? So, see, it happened to such a case. So, Riemann sum of the area rectangle above thì nó là area. Nhưng mà dưới này thì sai không? Không là area nữa. Okay? Now, how about this one? Exactly the same. Vậy thì integral từ đây đến đây gồm có hai phần, nó sẽ mang dấu cộng, một phần mang dấu trừ. Nếu phần này nó mà rộng quá và nó đi từ đây xuống đây này, đến này, thì cả cái integral này nó sẽ là âm, value của nó là âm. So this first and third we take the area which means that positive minus of that one. You see? Right? Minus of that one. Okay? So then to find the area of the region bounded by fx, x-axis, and two line x equal to b, you must first to find the root and split up the integral. So you hiểu câu này tôi rồi tôi viết cho nhanh này và cho nó rõ ràng kiểu này. Trường hợp bài toán là như thế này. Các em không được nghĩ rằng các em lấy integral từ a đến b mà các em tìm ra về sau các em có cái phương pháp khác em làm đúng không? Thì công thức như tôi lâm định thì các em bảo đây là diện tích của hình này, thế là sai. Muốn tìm diện tích của cái hình, bây giờ nhé, nhìn hình vẽ này, cho hình vẽ này tôi cho hình cụ thể và số cụ thể. Tìm diện tích của hình giới hạn bởi hai đường A và B, đường cong và trục khối. Thì trong trường hợp này các em sẽ có phần này và cả phần này. Bởi cái phần dưới này cũng là hình giới hạn bởi đường cong này và trục khối. Đúng chưa? Vậy thì diện tích của cái bài toán này nếu người ta bảo như này thì là gồm diện tích này cộng diện tích này cộng diện tích này. Chứ còn nếu các em tính tích phân từ đây đến đây thì các em sai, bởi vì tích phân đấy không còn là diện tích nữa vì nó có phần nằm dưới trục vạch. Vậy thì you should remember the problem of finding area of the region bounded by the curve and x-axis is different from the problem of finding integral. Giữa diện tích và definite integral bây giờ ta có thể hiểu là khác nhau. Nó chỉ bằng nhau khi có cái phần toàn bộ là phần dương và đấy là motivation, chứ không phải là đấy là thực tế của cái câu chuyện. Ok? Và muốn làm như vậy là các em phải tìm được khi nào nó giao với trục vạch để xem phần nào âm phần nào dương. Here, look at that. Find the area of the region bounded by the curve x cubic minus 6x and x axis between two lines x equal to 0 and x equal to 3. Thực chất ấy, là nó còn cái hình này nữa. Đi lấy này và nó cắt thì cái điểm cắt đấy là điểm cộng căn 6 và điểm trừ căn 6. Plus and minus. But we are talking about 0 and 3. X equal to 0, x equal to 3.
you have only one intersection, which is 0 here, of course, and square root of 6. So you should have the point of intersection between the curve and x-axis. So then, how about the region bounded by this curve and x-axis? This part and that part. Đọc cho kỹ đầu bài. Hình giới hạn bởi đường cong và uốn thì cả hình này lẫn hình này đều thuộc cái phần mà ta phải tính, và ta phải tìm area. Đề thi final đấy, nếu có bài này thì các em sẽ có 2 loại bài cùng một đề, cùng một cái đầu bài, nhưng mà sẽ thành 2 câu khác ở hai chỗ khác nhau. Thậm chí là 2 người một cạnh là ôn tao cũng bài này, nhưng mà không, câu này khác nhau này. Một cái là tính integral từ tích mũ 3 cho đến 6x, tích mũ 3 trừ 6x từ 0 đến 3. Một cái là tìm area của hình như thế này. Hoặc là tôi sẽ ra bài toán như sau. Đúng bài toán này và tôi cho đáp số này. Đáp số thứ nhất là bao nhiêu đấy, đáp số thứ hai đây, đáp số thứ nhất cuối cùng kết quả là bao nhiêu, là ở đây tôi không biết, đúng không? Ok, nó bằng cái số nào đấy, và trong đáp số đó tôi cho một cái đáp số là như này, thì chắc chắn rằng sẽ có người đấy chọn cái đáp số integral này thì là bằng diện tích mà. Sai rồi. Hàm số này not positive over 0,3, only that part. See? So if you choose integral, you have negative 6, and this is not answer. Area it cannot be negative, right? So you have to split up to have this one. You take positive integral, but that one integral, and then you take the opposite. Actually, you have to take this. This is integral, and you should look at that one. Oh my God. Tóm lại hình này này. You take the symmetry. Then you have to sum the two. But when you take the symmetry, it is negative of the integral. That's why you have to take negative of that integral to have the area. And then the answer is summing up. But pay attention. Có cái bài này, nếu các em gặp cái kỳ thi final các em biết rằng là cái không là sai đấy. Properties is easy. Easy because actually from the Riemann sum. So integral of the sum, integral of the product with the constant, or when you change the limit end of the end point of integral, you have to change the sign. But the most important here, pay attention. This look like chain rule of derivative. Integral from A to B. You can add any point inside. From A to C, C to D, D to E, E to B. Tức là các em có thể add ở giữa này bất kỳ cái điểm nào các em muốn, miễn là nó phải theo đúng cái cuốn chiếu. No need to think about the order. Đấy là cái rất là hay. Okay? So, next comparison cũng là from Riemann sum. Non-negative, this is non-negative result because this is area. Less than, you move F to the right, you have G minus F, non-negative. Integral, non-negative. And you put by F, you have. Right? Chẳng qua Riemann sum nó cũng là lớn hơn một bằng, bé hơn một bằng. Và cái trường hợp này, trường hợp gì? Đây là hàm số
thì f của cái x star luôn luôn giống nhau, đều là bằng m nhỏ bằng m lớn nên nó ra kết quả này, không có vấn đề gì hết. Okay, so this is property. Now, the most important on existence of definite integral. You can ask, when does the definite integral exist? The answer is simple. It exists if and only if the limit of Riemann sum exists. Next question. When does limit exist? The answer is simple. We don't know. Làm sao biết được khi nào limit nó tồn tại? So, vậy thì câu trả lời là thế khi nào thì tích phân nó tồn tại? We don't know. Nhưng mà có một trường hợp chắc chắn là nó tồn tại và nó không thuộc cái, có thể không thuộc chương trình chúng ta cần chứng minh, không cần biết chứng minh, chỉ biết là tồn tại. If f is continuous, then Riemann sum absolutely has the limit. Đấy. Vậy là rất quan trọng cái kết quả mà tôi nói là nếu như hàm f mà liên tục trên đoạn AB thì chắc chắn rằng limit cái integral là phải đạt. So from this, you see, if even f is not continuous function, but has finitely many discontinuity, thì các em vẫn có thể tính được một cách các em cứ lấy từng đoạn một, cứ đến discontinuity các em dừng lại, sau đó liên tiếp theo cái công thức cuốn chiếu lúc đấy, vậy thì các em vẫn có được kết quả rất là hay. Okay? So next, mean value theorem. Do you have this theorem already? Yes. Yeah, what is that? Yeah. Another name of that? Yes, Lagrange theorem. Lagrange theorem is for differentiable function. Tức là hàm số phải liên tục, có đạo hàm, đúng không? Thì sẽ có điểm C để f phẩy C bằng thế, tức là ta nói đến đạo hàm. Còn đây, có nói gì liên tục không? À, có nói gì đạo hàm không? No. Only continuity, which means, bởi vì ta vừa nói xong, nó là hàm giá trị trung bình cho các hàm số và nó liên quan đến integral, bởi vì nó không liên quan đến đạo hàm. Hàm số không nhất thiết phải có đạo hàm, nó chỉ cần liên tục thôi. Fx bằng chỉ đối với use in f that one. Integral value divided by the length, so it called average value. Right? So this formula is very important in mechanics and physics because it related to every speed, related to instantaneous speed. Right? Vận tốc tức thời. Các em hiểu cái câu chuyện này nó là như vậy, bởi vì như tôi vẽ các em về các em đọc cái phần giải thích này để các em tự hiểu xem là tại sao tôi lại nói nó quan trọng trong physics và mechanics. Và look at the possible question for your final exam. So that for any t positive, there exists number c such that you have this information. Cái này đọc rất là khó hiểu. Tôi sẽ ra bài toán hoàn toàn tương tự, mà nghe thì nó lại thành khó hơn. Cái bút của tôi chắc là nó hết rồi đâu. Tôi vẽ, tôi biết rồi đây vậy. Tôi vừa em nhìn nhá. Tôi ra bài toán như này. Prove that the equation cosine x equal to sine t over t has always a root in between 0 and t where
is non-negative. Chứng minh rằng phương trình này luôn luôn có nghĩa với mọi vế phải t, mà nghĩa đấy thì nằm giữa không và t. Đấy. Cái này hoàn toàn equal to what I gave you. There exists an way for this equality. Cái nào ra thì dễ làm hơn, dễ hiểu hơn. Vì game nhé. Đấy, tôi quay lại cái câu này. For any t bao giờ tìm được c. Vậy thì nó là gì? Là phương trình cos x bằng sin t trên t luôn luôn có nghiệm bằng nghiệm ta ký hiệu là c đấy. Với mọi t. Đấy. Hai cái này là một. Và tôi còn có thể ra một cái khác nữa cho những ai mà học mechanics và physics. Và tôi sẽ dùng cái lúc đấy tôi giải thích với các em về đó. Instantaneous and average speed related. So that's the reason you have to read carefully the question. If one problem, you try to modeling it by mathematical equation and solve it. Okay? So here you use the MVT for integral and you get the answer. Very simple. Okay? Now the last part of today. Theorem, fundamental theorem of calculus, including Newton-Leibniz formula you study. First one, there are two parts. Part one, you see, when you write integral from a to h, then h is a fixed. The role of b, now you fix x. H you take in between a and b. Chẳng hạn, x bằng a trên h, a cộng b trên 2. Hoặc là lớn hơn a nhưng bé hơn b một cái điểm đấy, x, nó là fix. Then integral, đừng có viết là f đến thế nhé, bởi vì cái đây là x là đã dùng rồi. FTDT, nó sẽ là một value, it is a number. But this number depending on x. X bằng a thì nó ra một giá trị, x bằng điểm giữa a cộng b trên 2 nó ra giá trị khác, x bằng b nó ra giá trị nữa. Như vậy là nó là một giá trị nhưng mà depending on x. Vì thế nó là một hàm số của x. Okay? Now, how about the derivative? Về nguyên tắc làm này không làm đâu, khó lắm. Vậy thì câu trả lời fundamental theorem of calculus là gì? Derivative of this integral of big F is small f, fx. Đấy là cái giá trị thứ nhất của câu chuyện này. Ok? Each fixed a, you have the quantity depending on a. So that's why, as I explained, you have a function. And then you can write derivative as d over dx. Integral from a to a, ft dt, that it is equal to f, evaluated at that point. How many x appears here? 3 times. 1, 2, 3. Should be the same. X này và x này phải là một. Các em chỉ biết ba cái này, chỉ hai cái khác đi giống nhau, một cái thứ ba khác đi là em sai. Đó. Đấy, đây cái bài toán này rất là hay, là tính đạo hàm của một cái tích phân mà nó phụ thuộc với ta tính không? Không cần biết cái đáp số này là bao nhiêu. We don't have to compute this. Sometimes very difficult. But it just take this function, evaluate it at x, you get derivative. Okay? So that one. Important is a is a constant. A bằng 0, A bằng 10, A bằng 1000 chẳng vấn đề gì cả. Quan trọng chính là cái gì này. Đấy.
So, example, you can do by yourself. You see, this one. Em đã dùng được công thức không? No, bởi vì không phải đấy. This is x squared. So you have to use the chain rule to get this one. Yes. Y equal to fy. And then 2x. Bài này đi thi midterm thì không có, nhưng mà thi final thế nào cũng bị sai đấy. Bởi vì đọc không kỹ, không hiểu rõ rằng đây phải là x chứ không thể lấy bình phương. Here, the same. No. Đây là x thật, nhưng mà đây là căn x, nhưng mà không thấy đâu. Tôi nhắc lại, công thức này 1, 2, 3 này đều phải lấy. Nên bài toán này là bài toán mà tôi yêu cầu các thầy dạy bài tập là hết sức chú ý khi mà dạy cho học trò viết, lưu ý 3 cái điểm x nó phải giống nhau. Còn đây là x bình, đây là căn x hoàn toàn khác nhau, nên là các em lại phải dùng cái kết quả là đổi cái này thành z, làm sao cho cái này thành z thì nó mới ra được z. Đấy. Và cái này lại thành bài toán này. Đúng. Về nhà phải đọc lại bài này đi, và cái bài này rất là hay đấy. Và nó các em dễ bị sai khi các em làm bài. In other words, derivative of this integral you don't have to compute, but you still have the answer. Đấy, cái lợi như thế, bài toán fx này mà các em tính tích phân này đã gì, tôi gì tính được, có khi ngồi cả buổi tính không ra. Trong cái đó chỉ cần mất 2 giây là ra được kết quả, nó là f tại cái điểm này. Ok? Và ngược lại, nếu các em tính tích phân bằng cái hàm này, đạo hàm thì nó lại ra f, cái đấy thì dễ thôi. Đang trải qua là integral với lại differentiable function là như nhau. Đây, the second part, this is Newton limit. You study this as definition in your high school. Đúng không? Và cái này cũng là cái các em đã học rồi, không có good. Use it, and from now on, you don't have to use definition, which is in general very difficult, unless trừ khi you are asked to do so. Khi mà các em buộc phải theo yêu cầu là làm định nghĩa đấy thì các em không muốn hay không muốn các em phải làm thôi. Vậy tốt nhất nếu không làm được thì skip nó đi và làm câu khác. Hà mất đi bao nhiêu điểm? 15 câu, mỗi câu 3 phút, 15 câu tổng cộng tôi cứ tính ra 20 điểm đi thì mỗi câu 1 mấy điểm đấy. Thà mất đi còn hơn là ngồi mất đi nửa tiếng đồng hồ thì còn làm ăn gì đâu. Làm sao mà tính được, đúng không? Ok. So this is very powerful, yes, because you don't have to take the Riemann sum, you don't have to take the limit, you still get the answer. Okay. Now, example, find the area bounded by 0. So, find the area. Như vậy kết quả nó phải là số dương nhá. Ok. Line y equal to 0 and 2 and the curve this curve. Đầu tiên cái vẽ cái hình ra. Mà cái nào chưa biết vẽ như thế nào thì phải tìm được root của nó. Cộng trừ. Và ta chú ý rằng y lớn hơn hoặc bằng 0. Which means that graph is on upper half of the x-axis. Then it is integral, right? So then you don't have to think about what the graph is, because you are sure that it is non-negative. The answer, integral. And you can find it. Up to you. Right? Vậy thì chỉ cần đọc kỹ cái đầu bài thôi. Nhiều khi không cần vẽ hình chúng ta cũng có thể làm được vẽ hình này đâu có dễ. Ở phổ thông có phải học vẽ hình này không? Có nhỉ? Hàm mục 4 mà. Hàm mục 4 trùng phương em không học rồi chứ hả? Nó cũng giống như cái parabol đấy. Okay. So then the answer here is here, you see,
The other way is to think that it is even function. Then the area is double, right? Then you can get the answer like that. Okay. So that's all for today. Yeah. Next week. So next week, I am away. Then someone will be teaching that part from 5 to 7. We finish the next one by 7. And the other thing, yeah. Tôi xin lỗi rằng là lần trước tôi đánh máy, tôi cắt nhầm này. Tức là cái phần chapter 4 các em tôi upload lại ngày hôm kia rồi. Nó có cái phần này. Chứ phần ở cũ em không có phần dưới đâu. Đấy, tôi upload lại rồi. Đó. Nhớ xem lại là tôi đã upload lại cái chapter 4 này đầy đủ cho đến hết